Ăn tối thôi. Hôm nay buổi tối sẽ có gì? Đây là snack cá. Cái này sẽ là burger gà. Còn cái này là khoai tây nghiền, nhưng mà mình đặt là salad bắp cải trộn. Nhưng chắc là hết tối nên là đổi thành khoai tây nghiền ấy, mà cái này mình chưa ăn bao giờ. Không hợp. Mình sẽ ăn snack cá trước. Nó còn nóng lắm. Lâu rồi mới ăn được trên này. Tiếp đến sẽ là burger gà. Giòn mềm lắm. Nếu mà có salad bắp cải trộn ấy, ăn cái này kiểu nó đỡ ngán ấy. Miếng cuối cùng.